I gotta hit the beat. I drink. Bro, I'm not your son, see I'm able, I do my own bits. Limited edition and some missing classic shit. I know that you're feeling it. Feel my... Đây là chiếc xe có giá bán gần rẻ nhất trong danh mục của Porsche tại thị trường Việt Nam. Các bạn có thể gọi Porsche 718 Cayman là một chiếc entry level sport car hoặc là một chiếc Porsche giá rẻ, đương nhiên là trong ngoặc kép. Tuy vậy, giá rẻ của Porsche sẽ vẫn là giấc mơ của tất cả những người đang cầm vô lăng ở ngoài đường. Mặc dù không sở hữu một cái vóc dáng mang tính chất thời đại, mang tính chất biểu tượng như chiếc 911, nhưng tin tôi đi, các bạn cầm lái chiếc Porsche 718 Cayman bất cứ giờ phút nào ở ngoài đường phố, các bạn cũng sẽ đều thu hút được ánh nhìn bởi một cái vẻ đẹp xuyên thời gian của nó. Mặc dù có thể người bên cạnh của bạn không phải là một người quá yêu thích xe hơi. Và chúng ta hãy dành một vài giây để ngắm nhìn chiếc xe này trước đã. Và Porsche thì họ không chỉ nổi tiếng ở việc tạo ra những cái nền tảng xe thể thao trứ danh, hộp số PDK hay là động cơ boxer, mà họ còn rất nổi tiếng ở việc tạo ra những cái thiết kế rất là classic. Và tôi không muốn dịch classic là cổ điển hay kinh điển, mà tôi muốn dịch nó ra thành một thiết kế không quá phô trương, nhưng vẻ đẹp của nó thì không bị xóa nhòa bởi những xu hướng thiết kế hiện đại. Và không chỉ có vậy, với một chiếc Porsche giá rẻ như chiếc 718 Cayman, các bạn cũng sẽ dễ dàng nhận ra sự đẹp mắt của nó với một màu sơn cực kỳ sâu vào bóng. Porsche nói chung hay các thương hiệu xe sang thì cũng rất là dễ dàng các bạn nhận ra mức độ đắt tiền của nó ngay từ những cái nước sơn thôi. Và đây thì thậm chí anh bạn của tôi còn rất là cẩn thận sử dụng full bộ sản phẩm dán kính, rồi PPF và Fusion Coating từ Expel, nên các bạn sẽ có một cái cảm giác của màu sơn nó sáng và nó sâu hơn rất nhiều so với màu sơn nguyên bản. Và đó là thông tin dành cho những bạn nào muốn có một màu sơn rất đẹp mắt như chiếc xe của anh bạn tôi. Tuy nhiên thì trước khi có màu sơn các bạn phải có xe đã, và chúng ta sẽ tìm hiểu về giá trị mà chiếc Porsche 718 Cayman mang lại với mức giá base là 3,6 tỷ đồng. Với Porsche 718, dù là xe giá rẻ, bạn vẫn có kiểu dáng thừa hưởng nhiều đường nét của 911, một trong những thiết kế đỉnh cao nhất thế giới xe hơi. Tất cả tinh thần mà nhãn xe Đức muốn truyền đạt là sự thể thao với trọng tâm rất thấp, bánh xe lùi cả về 4 góc với bề rộng cơ sở rất lớn so với tổng thể. Đẹp mắt chưa đủ, đường cong mui xe và hai vạt thoát gió hốc bánh sau đặc biệt nhấn mạnh vào việc tạo ra lực nâng cần thiết để cân bằng sự chuyển dịch khối lượng khi xe tăng tốc quá nhanh. Hốc gió cản trước và hông xe cũng được tạo ra hoàn toàn có ý đồ, kết hợp với cánh gió sau tạo ra hiệu năng cân bằng và ổn định. Và câu chuyện mà Porsche kể cho người mua liền mạch cảm xúc từ ngoài vào trong. Đóng vai trò một chiếc Porsche giá rẻ, nhưng với chiếc 718 Cayman, tin tôi đi, đây nó sẽ vẫn là giấc mơ của bất cứ ai đang cầm vô lăng ở ngoài kia. Một cách rất đơn giản là Porsche họ tạo ra một cái không gian mà về mặt đẳng cấp thì nó vẫn trên các đối thủ đồng hương đến từ Đức một chút xíu. Các bạn sẽ cảm nhận thấy cái mức độ cứng cáp vô cùng đặc biệt ngay từ khi bước vào trong cabin. Và bất cứ một khu vực nào, một cái sờ chạm nào, nó đều mang lại một sự hài lòng cực kỳ lớn. Điểm thứ hai, đó là với một chiếc xe thể thao như chiếc Porsche 718 Cayman, thứ mà Porsche họ tạo ra ở đây đó là sự kết nối. Các bạn ngồi vào xe sẽ cảm nhận thấy ngay mức độ thoải mái. Mặc dù nhìn tôi ngồi thì có vẻ hơi chật một chút xíu, nhưng các bạn không hề cảm thấy khó chịu đâu, mà nó rất thoải mái và kết nối cực kỳ tốt với pedal, với vô lăng, với ghế ngồi. Chúng ta sẽ gần như hòa vào chiếc xe này ngay từ khi đặt lưng vào chiếc 718. Và với chiếc Porsche 718 Cayman thì ở đây các bạn sẽ có một chiếc sport car mà nó sẽ không hẳn là một chiếc các bạn có thể đi lại hàng ngày, mà nó cũng không hẳn là một chiếc quá thể thao, quá trường đua. Thứ chúng ta có ở đây sẽ là một mức độ thực dụng vừa phải. Mặc dù các bạn có cả không gian để cốp ở phía trước và phía sau, nhưng nếu các bạn cần đi du lịch khoảng 2 ngày chẳng hạn vào cuối tuần với người thân thì việc thay đồ có lẽ cũng sẽ cần phải tiết kiệm. Và ở đây thì các bạn cũng sẽ lại thấy chúng ta sẽ có một cái mức độ thực dụng tương đối tốt khi mà có một cái khay để cốc được thiết kế tương đối tinh tế của Porsche ở phía này. Nhìn nó hơi lạ một chút nhưng thực dụng. Với phần tầm nhìn thì rõ ràng là một chiếc xe thể thao ngồi thấp và thiết kế thấp tổng thể thì các bạn cũng sẽ khó mà quan sát được nhiều về phía đằng trước. Đây là một chiếc xe mà rõ ràng là nó đòi hỏi người lái phải có sự cẩn trọng một chút.
Bên cạnh đó thì gương chiếu hậu phía đằng sau cũng sẽ gần như là không giúp các bạn nhìn được thấy gì đâu. Và mặc dù đây cũng là một chiếc xe rõ ràng là sinh ra cho người lái, nhưng các bạn cũng sẽ có hàng ghế ở phía bên cạnh ngồi tương đối là thoải mái. Tôi tin là người ta sẽ dễ dàng tìm kiếm được một cái vị trí ngồi cho một người cao khoảng 1m85, thậm chí 1m90 cũng có thể ngồi được vào đây và chấp nhận hơi bó gối một chút ở đằng trước. Đó là những cái giá trị thực dụng của chiếc Porsche 718 Cayman. Còn về cảm xúc thể thao, đây là một chiếc xe mà tôi đánh giá rằng nó mang lại không khí thể thao tốt hơn nhiều so với chiếc BMW Z4. Với chiếc Z4 các bạn có không gian mà nó sẽ nghiêng về khía cạnh là GT nhiều hơn, nó sẽ thoải mái hơn. Còn Cayman thì vẫn đâu đó ưu tiên yếu tố thể thao. Và về yếu tố thể thao mà tôi vừa đề cập thì các bạn sẽ thấy có hai thứ nó khá là đặc trưng của những chiếc xe thể thao Porsche nói chung. Đó là một phần ụ số được đặt khá cao và những chi tiết ở đây nó đều được kết nối rất tốt khi mà chúng ta ngồi lái. Các bạn sẽ không cần phải di chuyển tay chân quá nhiều để có thể điều khiển các cái nút bấm ở đây. Và thứ hai là chúng ta sẽ nhìn thẳng vào đồng hồ tốc độ để thấy được vòng tua máy lên tới hơn 7.000 vòng red line một phút. Là một thứ vô cùng phấn khích, một thứ mà sẽ khiến cho chúng ta gần như lúc nào cũng sẽ muốn chạm vào cái số 7 này. Hơi đáng tiếc một chút là chúng ta đang trải nghiệm chiếc Porsche 718 với không có tùy chọn ghế thể thao Sport Plus. Và như thế thì các bạn có thể thấy là chúng ta có bộ ghế rõ ràng là rất ôm người, nhưng tôi vẫn thích cái phong cách nó phải cực đoan hơn một chút xíu nữa. Đó là chỉnh được phần đệm đỡ hông ở đây. Như thế thì chúng ta sẽ thực sự là bị dính vào chiếc xe này, thực sự là hòa nhập vào làm một với nó. Với chiếc Porsche 718 Cayman thì thành thật mà nói là để nói hết tất cả các chi tiết về mẫu xe này sẽ tốn quá nhiều thời gian. Thứ mà người ta quan tâm ở Porsche là vận hành cơ. Cái cảm xúc thể thao rất khác biệt của những chiếc Porsche, nó mới là thứ mà người ta quan tâm. Thứ đầu tiên chúng ta phải nhắc tới với chiếc Porsche 718 Cayman, đó là với mức giá khoảng 3,6 tỷ đồng, tức là đắt hơn đối thủ BMW Z4 khoảng 300 triệu. Và đây chỉ là bản base thôi, các bạn sẽ thiếu đi rất nhiều đồ chơi thú vị. Thì chúng ta sẽ có động cơ Boxer 4 xi lanh 2.0, 296 mã lực và 380 Nm mô men xoắn. Những con số mà có lẽ rằng nó sẽ đủ nói lên việc chiếc Porsche 718 Cayman đâu đấy nằm trên chiếc Z4 một chút xíu. Và đặc biệt thì các bạn sẽ có con số đạt được 100 km/h sau chỉ 4,9 giây. Cũng là một thứ nữa mà khiến cho những người cầm lái chiếc xe Porsche này cảm thấy tự hào hơn. Tuy nhiên thì gạt qua những con số trên giấy tờ về một bên, thứ khiến cho các bạn cảm thấy phấn khích khi cầm lái Porsche 718 Cayman không phải là 4,9 giây đâu, mà nó là một không khí thể thao đích thực. Đây là một chiếc xe mà nó được thiết kế, được tạo ra để chạy vận tốc cao. Các bạn có một thiết kế dàn trải nằm ngang, trọng tâm thấp, động cơ đặt giữa khiến cho toàn bộ cái phần khối lượng nặng nhất được dồn vào giữa trung tâm. Đồng thời thì chúng ta cũng sẽ có một phần động cơ Boxer với một cái đặc tính cơ bản là hạ trọng tâm xuống thấp. Và tổng thể, ngay từ khi các bạn bắt đầu chạm tay vào vô lăng của chiếc 718 thôi, thứ cảm xúc mà chúng ta cảm nhận được là một mức độ cân bằng lì lợm. Và tôi sử dụng chữ lì lợm ở đây không có nghĩa rằng chiếc xe này nó thiếu đi mức độ nhanh nhẹn. Thực tế, khi các bạn trôi qua cua với một cú vẩy chân nhẹ thôi, chúng ta sẽ có một cảm giác bị bắn đi bằng một cái ná cao su qua cái cua đấy theo một hình vòng cung. Một thứ cảm xúc mà rõ ràng là Porsche 718 nó thuyết phục được tôi rất mạnh. Ngay cả khi so sánh với chiếc BMW Z4, thứ mà một chiếc xe mà tất nhiên khi các bạn nhìn thấy nó ngoài đường, nó vẫn là một khao khát của đại bộ phận những người cầm vô lăng. Và cái sự cân bằng cái việc trọng tâm thấp và mức độ lì lợm của Porsche 718 thậm chí nó còn khiến cho tôi cảm thấy đôi khi chiếc xe này không thực sự vui quá. Tức là ngay cả khi các bạn đã tắt đi chế độ cân bằng điện tử và thử vào cua theo phong cách hơi vội vã, thử tìm kiếm đến một cảm giác oversteer, thì chiếc xe này cái sự cân bằng tự nhiên của nó cũng rất khó bị phá vỡ. Và cái không khí thứ hai mà các bạn sẽ cảm nhận được ngay lập tức khi vừa mới chạm vào vô lăng của Porsche 718 đó là sự phấn khích. Động cơ chỉ là 4 xi lanh thôi nhưng nó gầm gừ rất dữ dội và cách lưng người lái chỉ có 30 cm. Tất cả những cái thông điệp mà nó truyền vào đây đó là nó thúc đẩy chúng ta đi nhanh hơn. Với cái tiếng gầm gừ này chúng ta có thể nói về nó ở hai khía cạnh. Thứ nhất, nó mang tới một sự phấn khích tốt. Và thứ hai, đâu đó thì có lẽ người ta cũng sẽ so sánh nó với chiếc BMW Z4. Các bạn có một chiếc Z4 mà chạy cũng rất vui, động cơ rất mạnh nhưng nó lại rất êm. Cái mức độ thôi thúc ở trên Z4 nó thanh nhã hơn. Còn ở trên chiếc
Porsche 718 nó là một sự dữ dội và thậm chí có đôi phần thô ráp. Ở một số tình huống nhất định khi mà tôi chạy chiếc xe này và hơi ép tua một xíu, hơi ép tua lên nhanh một xíu ở ngưỡng khoảng 1000 vòng một phút, thì cái mức độ rung, cái mức độ gầm gừ đó nó tạo ra một cái trạng thái thoáng ù nhẹ, nhưng không phải theo kiểu động cơ yếu đuối, mà tôi biết rằng đấy là cái mức độ rung, cái mức độ truyền vọng của một khối động cơ rất khỏe. Và cũng lại tiếp tục nói về chiếc BMW Z4 thì ở đây một thứ nữa mà chúng ta phải so sánh và đề cập đó là hệ thống treo. Cách phản ứng của hai hệ thống treo này với tôi đều là rất tốt, nhưng nó sẽ có những cái đặc tính để phân biệt được. Với chiếc Porsche 718 các bạn có một kiểu treo mà nó chắc cùng cục. Người ta nói rằng Porsche đã từng tạo ra những chiếc xe tăng và bây giờ thì xe hơi của họ chắc chẳng kém gì xe tăng cả. Quả thật là không sai. Nhưng các bạn cũng vẫn sẽ có một mức độ thấm dao động, một cái mức độ giảm nhẹ va chạm. Các bạn ngồi trong xe sẽ không có một cái cảm giác là hệ thống treo nó đang làm cho người giả tiền cảm thấy bị đau. Chúng ta sẽ tận hưởng được cái cảm xúc của một hệ thống treo rất cao cấp và chắc chắn. Còn trên chiếc BMW Z4 vẫn là kiểu chắc chắn. Tất nhiên rồi, Z4 vẫn chắc chắn, nhưng nó lại đi theo cái chiều hướng mà đâu đó là mềm mại hơn, dễ chịu hơn. Chạy chiếc Z4 ở trong đô thị, các bạn hoàn toàn có thể sử dụng Z4 như một chiếc xe đi cà phê cuối tuần. Còn Porsche 718 chưa chắc. Và ở khía cạnh này thì tôi đánh giá cao cái khả năng tiếp tục là một sự cân bằng đặc biệt của chiếc Porsche 718. Các bạn đi qua cua theo một cái phong cách phẳng lì và không một chút gợn. Chúng ta sẽ không phải suy nghĩ về vận tốc mà mình đang chạy. Tất nhiên đây là một cách nói quá, các bạn sẽ không thể nào vào cua vận tốc khoảng 120 km/h được. Tất cả nó sẽ đều nằm trong giới hạn điện tử của chiếc xe này thôi. Nhưng cái sự yên tâm và cái mức độ tự nhiên khi vào cua nhanh của chiếc Porsche 718 là thứ mà phải đề cập tới. Nói về sự khác nhau rồi, vậy bây giờ chúng ta sẽ nói tới sự giống nhau. Đó là phong cách giữ số của chiếc Porsche 718 so với Z4. Đương nhiên là hộp số PDK ở đây nó mang tới một cái mức độ trải nghiệm cực kỳ nhanh. Các bạn nhìn vào vòng tua máy sẽ cảm thấy đây là một chiếc xe mà nó quá đỗi đắt tiền. Nó là một tác phẩm nhiều hơn là một sản phẩm. Và ở khía cạnh này ấy, thì cả hai chiếc xe đều có chung một cái phong cách, đó là những cái cấp số nó đều rất dài. Và ngay cả khi chúng ta chạy ở chế độ thông thường thì nhà sản xuất đã cố tình cài đặt để những chiếc xe này nó giữ tua khá lâu. Nó khiến cho chúng ta đôi khi ở trạng thái hơi ngật ngưỡng một chút. Nhưng sự khác biệt nằm ở việc Porsche 718 không ngật ngưỡng nhiều như Z4. Hộp số của Z4 đâu đó sẽ tạo ra một cái mức độ không thoải mái nhiều hơn. Còn với Porsche 718, tôi cho rằng cái mức độ linh hoạt và sự điều tiết của hộp số PDK ở đây là một thứ rất đáng giá nữa mà chúng ta cân nhắc tới. Hãy cùng tưởng tượng một cái tình huống như này. Nếu các bạn vào một buổi chiều chủ nhật đẹp trời như tôi đang đi đây, dạo phố nhẹ nhàng thanh cảnh đi cà phê, mà bỗng nghĩ rằng mình đi Porsche cơ mà tại sao đi chậm như này, tăng tốc hết ga. Thế thì lúc đấy có khi các bạn sẽ đạt tới vận tốc khoảng 120, 130 gì đấy, vẫn ở số 2 của chiếc Porsche 718. Còn với chiếc Z4 thì có khi chúng ta đã bị giật về số 1 và nhảy tiếp lên số 2, nhảy tiếp lên số 3 rồi. Đó là sự khác biệt. Vâng, tôi đã 120 với chỉ số 2. Đó sẽ là một minh chứng rất rõ ràng về việc hộp số của Porsche 718 có các cấp số dài hơn chiếc Z4 nhiều. Và nó cũng sẽ lại điều tiết nữa. Ví dụ như tình huống mà tôi vừa chạy. Ngoài ra chúng ta sẽ lại phải vòng về với động cơ boxer ngay sau lưng tôi. Thứ đặc sản nữa mà Porsche tạo ra cho người cầm lái đó là mức độ nhạy ga. Các bạn có một động cơ mà rõ ràng là tăng áp, nhưng trời ơi nó nhạy hơn rất nhiều so với những động cơ hút khí tự nhiên phổ thông mà chúng ta thường gặp. Tức là các bạn có thể vào một khúc cua rất căng, rất dài và muốn thử thách cái sự chịu đựng của khung gầm, vẩy nhẹ chân ga, các bạn sẽ có một pha lắc mà thậm chí có thể làm cho những người xung quanh cảm thấy hoảng sợ. Như vậy là chúng ta đã bắt đầu đi tận hưởng được khá nhiều các cái món ngon mà Porsche bày ra trên chiếc 718 Cayman rồi. Vậy thì sẽ đến với món cuối cùng, trùm cuối. Chiếc vô lăng quá đẹp mắt. Tôi cũng không biết dùng từ gì khác để miêu tả về sự đẹp mắt, cao cấp, sang trọng, đầy cảm hứng của chiếc Porsche 718. Móc vô lăng của chiếc Porsche 718 nó có một mức độ phân bổ nặng nhẹ tự nhiên quá tuyệt vời. Nó có một độ sống động, sự truyền cảm. Có thể nói là cầm mẫu vô lăng này các bạn sẽ có một sự kết nối quá trực tiếp xuống mặt đường. Mọi phản hồi đều ở mức vừa phải, nó không quá sống sượng.
nhưng nó lại trực tiếp. Và thứ mà chúng ta có thể tạo ra đó là những pha di chuyển cực kỳ nhanh. Các bạn có thể chém những khúc cua sắc lẹm và cảm nhận được có lẽ chỉ khoảng 0,5 độ của vô lăng mỗi khi mà chúng ta điều tiết khi vào cua. Đồng thời với một vận tốc cao, các bạn hoàn toàn có một sự tự tin đặc biệt mỗi khi chuyển làn. Chuyển làn trên chiếc 718 nó là một mức độ quá lanh lẹ và nhanh nhẹn của mọi yếu tố, từ treo đến hệ thống khung gầm chắc nịch như xe tăng, đến phần vô lăng quá sống động và một phần động cơ cực kỳ nhạy nữa. Và nói về phần vô lăng thì tôi lại muốn quay trở lại với cái thiết kế được gọi là classic của chiếc 718. Các bạn có một thiết kế mà rõ ràng là nó xuyên thời gian, anh em hay chị em đều thích. Không phải vì logo Porsche quá đẹp hay vì giá bán của nó quá cao đâu, mà thực tế là thiết kế của nó quá đẹp. Chị em phụ nữ cầm lái chiếc xe này thì sao? Với vô lăng của chiếc Porsche 718, tất nhiên nó là một sự dễ chịu. Chị em phụ nữ hoàn toàn có thể cầm lái nó hàng ngày. Và anh em nam giới thì hoàn toàn có thể cầm lái nó ở trong trường đua. Các bạn có thể mang vào trường đua Đại Nam để thử chạy hết công suất, hết tốc lực, hết cái sự dũng cảm của mình để kiểm nghiệm được cái mức độ phản hồi và sự kiểm soát đầy tự tin trên chiếc vô lăng của 718. Như vậy là video review với chiếc Porsche 718 Cayman của anh bạn tôi, một người cũng rất là chăm xe, dán rất là kỹ càng, thì cũng đã kết thúc tại đây. Thông điệp mà tôi muốn truyền đạt ở trong video lần này đó là với một chiếc mà rõ ràng là entry level của Porsche thôi, các bạn có một thứ cảm xúc quá tuyệt vời. Một thứ mà thay vì mua chiếc xe này, người ta có thể bỏ tiền ra mua chiếc BMW X3 chẳng hạn, một chiếc xe nào đó thực dụng hơn. Nhưng cái cảm xúc, cái giá trị đặc biệt và đương nhiên là sự nổi bật nữa của chiếc 718 mang lại thì nó rất xứng đáng. Những giây cuối cùng của video này tôi muốn dành để cảm ơn một người bạn rất đặc biệt đã cho chúng tôi mượn chiếc xe này để trải nghiệm và ghi hình. Và nếu các bạn có muốn chúng tôi đánh giá bất cứ mẫu xe nào khác thì hãy cũng để lại thông tin ở phần comment. Với đội ngũ GearUp của chúng tôi thì bất cứ nhu cầu nào của anh em, bất cứ mẫu xe nào mà các bạn thực sự quan tâm sẽ đều là mục đích của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo của GearUp và nhớ nút chia sẻ nếu cảm thấy video thú vị. I gotta hit the beat. I drink. Bro, I'm not your son, see I'm able, I do my own bits. Limited edition, some missing classic shit. I know that you're feeling it.